Trung bình mỗi tháng nhà bạn dùng hết bao nhiêu số điện và một năm thì dùng hết bao nhiêu số điện? Không biết đã bao giờ bạn tự thống kê hay chưa? Còn tính trên quy mô của cả nước thì mỗi năm chúng ta hiện tiêu thụ hơn 300 tỷ số điện và con số này đang tăng lên rất nhanh. Chỉ trong khoảng 15 năm thì nhu cầu điện của Việt Nam đã tăng gấp 3 lần. Điện sinh hoạt chúng ta tăng rất nhiều rồi. Nhưng mà cái đáng nói ở đây không chỉ là điện sinh hoạt, mà ở đây là việc hàng nghìn nhà máy mới đã mọc lên, những cái khu công nghiệp thì mở rộng liên tục, rồi những cái trung tâm dữ liệu AI bắt đầu xuất hiện, sạc xe điện thì ngày càng nhiều, điều hòa phủ kín từ thành phố cho đến nông thôn. Đó là lý do Việt Nam đã tái khởi động chương trình điện hạt nhân. Đây đang trở thành một trong những câu chuyện quan trọng nhất trong nhiều năm gần đây. Và tâm điểm của câu chuyện đấy chính là nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1. Nhưng nhà máy này lớn tới cỡ nào và vì sao Việt Nam lại chọn Nga để trở thành đối tác xây dựng nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1? Nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1 có con số đó là 2.400 MW. Nghe thì hơi trừu tượng phải không nào? Thế thì bây giờ hãy thử đặt cạnh những công trình thủy điện nổi tiếng của Việt Nam xem quy mô của nó như thế nào. Thì Thủy điện Hòa Bình, biểu tượng của ngành điện Việt Nam suốt nhiều thập kỷ, có công suất khoảng 1.920 MW. Trong khi đó, Thủy điện Sơn La, nhà máy điện lớn nhất cả nước hiện nay, có công suất khoảng 2.400 MW. Điều đó có nghĩa là nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1 đạt quy mô tương đương với Thủy điện Sơn La, một công trình được xem là kỳ tích xây dựng của Việt Nam vào đầu thế kỷ 21. Tuy nhiên, nếu chỉ nhìn vào công suất lắp đặt thì có lẽ chưa thấy hết sức mạnh của điện hạt nhân. Thủy điện phụ thuộc vào lượng nước ở trong hồ chứa. Những cái năm hạn hán kéo dài thì sản lượng điện có thể giảm mạnh. Cứ năm nào mà hạn hán kéo dài là biết ngay, chúng ta đều được kêu gọi tiết kiệm điện. Và ngày xưa ở quê, cái năm nào mà khó khăn như thế thì mất điện liên tục. Còn điện mặt trời thì phụ thuộc vào ánh nắng, ban đêm gần như không phát điện. Điện gió cũng phải chờ có gió mới hoạt động hiệu quả. Việt Nam bây giờ đang xây dựng một nhà máy thủy điện gọi là Tích Năng. Bạn có thể tìm hiểu thông tin chi tiết về nhà máy thủy điện Tích Năng lớn nhất Đông Nam Á cũng trên kênh Hải Thanh Story. Và cùng với đó, đó là điện hạt nhân. Điện hạt nhân có nhiều ưu thế, nó có thể vận hành liên tục cả ngày và đêm, bất kể trời mưa hay là trời nắng, mùa hè hay là mùa đông. Ở đây là lý do mà điện hạt nhân được gọi là nguồn điện nền, tức là nguồn điện luôn sẵn sàng để giữ cho cả hệ thống điện quốc gia hoạt động ổn định. Ở nhiều nước phát triển, ví dụ như là Pháp, Mỹ, Hàn Quốc, các nhà máy điện hạt nhân thường vận hành trên 90% thời gian trong năm. Con số này cao hơn rất nhiều so với những nguồn năng lượng khác. Chính vì vậy, một nhà máy điện hạt nhân 2.400 MW trên thực tế thường tạo ra lượng điện hữu ích hơn rất nhiều so với những nguồn điện có cùng công suất danh nghĩa nhưng hoạt động khó liên tục được. Và như vậy, tính toán sơ bộ thì Ninh Thuận 1 có thể sản xuất khoảng 18 cho đến 20 tỷ kWh điện mỗi năm. Đây là một con số khổng lồ. Sản lượng điện này tương đương tiêu thụ của nhiều tỉnh cộng lại hoặc đủ để cung cấp điện cho hàng triệu hộ gia đình trong suốt cả năm. Với một nền kinh tế đang phát triển rất nhanh của Việt Nam, đặc biệt là sự mở rộng như đã nói ở trên, thì điện hạt nhân có ý nghĩa cực kỳ quan trọng. Giá trị của điện hạt nhân Ninh Thuận 1 không chỉ nằm ở con số đó là 2.400 MW. Điều quan trọng là nhà máy duy trì sản lượng ổn định trong khoảng 60 năm ước tính, thậm chí lâu hơn nếu được nâng cấp. Đồng nghĩa với việc nhiều thế hệ người Việt Nam, đời chúng ta, đời con, đời cháu chúng ta, thậm chí với nhiều khán giả lớn tuổi đang theo dõi video này thì có khi đến cả đời chắt sẽ được hưởng nguồn điện sạch, ổn định và có quy mô rất lớn. Nếu Thủy điện Hòa Bình từng là biểu tượng của công cuộc đổi mới, Thủy điện Sơn La từng là biểu tượng của năng lực xây dựng tự chủ Việt Nam, thì Ninh Thuận 1 hoàn toàn có thể trở thành biểu tượng cho bước tiến công nghiệp của Việt Nam trong thế kỷ 21. Vậy vì sao Việt Nam lại chọn Nga để xây dựng nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1? Đây là điều nhiều người đặt ra bởi thế giới hiện nay không thiếu những cường quốc hạt nhân. Mỹ là một cường quốc hạt nhân, Pháp như vậy, Nhật như vậy, Hàn Quốc như vậy, Trung Quốc như vậy đều sở hữu công nghệ điện hạt nhân tiên tiến. Tuy nhiên, nếu xét riêng lĩnh vực xuất khẩu và xây dựng nhà máy điện hạt nhân ở nước ngoài thì Nga lại là một trong những quốc gia có kinh nghiệm hàng đầu thế giới. Nga thì có kinh nghiệm lâu năm rồi, trước đây từ thời Liên Xô, và hiện tại Nga đang tham gia hoặc đã hoàn thành hàng chục dự án điện hạt nhân tại nhiều quốc gia, nhiều khu vực khác nhau, từ Ai Cập, Thổ Nhĩ Kỳ, Bangladesh cho tới Hungary, Ấn Độ và cả Trung Quốc nữa. Điều đó đồng nghĩa với việc họ không chỉ có công nghệ mà còn có kinh nghiệm thực tế trong việc xây dựng, vận hành và chuyển giao các dự án hạt nhân cho những quốc gia có điều kiện phát triển khác nhau. Chúng ta nhìn thấy một dải rất rộng từ những quốc gia đang phát triển cho đến những quốc gia phát triển và cả những quốc gia có khi còn có quy mô lớn hơn cả Nga. Điểm mạnh của Nga thì nằm ở chỗ họ không chỉ bán một lò phản ứng hay là một nhà máy điện đơn thuần. Nga cung cấp gần như toàn bộ chuỗi giá trị của ngành điện hạt nhân.
nào là khảo sát địa điểm, thiết kế, xây dựng, đào tạo kỹ sư, cung cấp nhiên liệu hạt nhân, hỗ trợ vận hành cho đến xử lý nguyên liệu đã qua sử dụng. Tất cả đều có thể thực hiện trong cùng một gói hợp tác, tức là gần như là từ A cho đến Z. Đối với một quốc gia như chúng ta, lần đầu xây dựng điện hạt nhân như Việt Nam, thì đây là một lợi thế rất quan trọng, bởi điện hạt nhân không giống những ngành công nghiệp thông thường. Chỉ cần thiếu cái nọ, thiếu cái kia một tí, ví dụ thiếu nhân lực, công nghệ hoặc nhiên liệu, cũng có thể ảnh hưởng đến toàn bộ dự án. Ngoài ra thì Việt Nam và Nga đã có nền tảng hợp tác hạt nhân kéo dài hơn một thập kỷ. Từ những năm 2000, khi chương trình điện hạt nhân Ninh Thuận 1 lần đầu được triển khai, Nga đã là đối tác chính được lựa chọn cho Ninh Thuận 1. Trong thời gian đó, nhiều sinh viên và kỹ sư Việt Nam đã được đào tạo tại Nga. Các nghiên cứu kỹ thuật ban đầu cũng được xây dựng dựa trên công nghệ của Nga. Vì vậy, khi chương trình điện hạt nhân được tái khởi động, việc tiếp tục hợp tác với Nga giúp Việt Nam tận dụng được những kinh nghiệm, nguồn nhân lực và nền tảng đã chuẩn bị từ trước, thay vì phải xây dựng lại từ đầu. Tức là chúng ta đã học một cái giáo án rồi, bây giờ thì tiếp tục với cái giáo án đó, tiếp tục với chương trình đó, thay vì là một đối tác hoàn toàn mới. Họ cung cấp đầy đủ chứ không chỉ bán riêng một công trình nằm tại Ninh Thuận. Nhiều người mới nghĩ về những cái câu chuyện về các nhà máy điện hạt nhân, những cái sự kiện như là Chernobyl 1986 tại Liên Xô hay là thảm họa Fukushima tại Nhật Bản vào năm 2011 và đặt dấu hỏi về sự an toàn. Nếu nhà máy điện hạt nhân là một cơ thể khổng lồ thì lò phản ứng chính là trái tim, nơi tạo ra toàn bộ năng lượng và hệ thống. Và cái trái tim của Ninh Thuận 1 dự kiến sẽ là lò phản ứng mang tên Vever 1200. Một dòng lò thế hệ gọi là 3+ hiện đại nhất mà Nga đang vận hành thương mại trên quy mô lớn hiện nay. Tại sao cái công nghệ của cái lò này được đánh giá cao? Thì chúng ta cùng nhìn lại hai cú sốc lớn nhất trong lịch sử ngành hạt nhân thế giới. Đó là thảm họa Chernobyl vào năm 1986 tại Liên Xô và thảm họa Fukushima vào năm 2011 tại Nhật Bản. Hai sự kiện này đã giúp các tiêu chuẩn an toàn hạt nhân toàn cầu thay đổi mạnh mẽ. Những lò phản ứng hiện đại không còn chỉ tập trung vào việc sản xuất điện mà còn phải được thiết kế để có thể chống chịu trước cả những tình huống cực đoan nhất mà con người có thể tưởng tượng ra. Và cái lò Vever 1200 chính là kết quả của nhiều năm cải tiến sau những bài học đắt giá đó. Hệ thống được xây dựng theo nguyên tắc phòng thủ nhiều lớp, nghĩa là nếu một lớp bảo vệ gặp sự cố thì vẫn còn nhiều lớp khác tiếp tục hoạt động. Ngay cả trong trường hợp mất điện hoàn toàn hoặc là thiên tai nghiêm trọng xảy ra hoặc là tai nạn kỹ thuật lớn nào đó, lò phản ứng vẫn có khả năng duy trì trạng thái an toàn trong thời gian dài nhờ các hệ thống được gọi là an toàn thụ động. Tức là nếu trong kịch bản xấu nhất, lõi lò phản ứng bị nóng chảy do nhiệt độ quá cao, các thiết bị này sẽ giữ và làm nguội vật liệu nóng chảy, ngăn không cho nó xuyên xuống nền móng của công trình. Chính những công nghệ như vậy đã giúp cho lò phản ứng này trở thành một trong những lò phản ứng được Nga lựa chọn để xuất khẩu ra nhiều quốc gia trên thế giới trong thế kỷ thứ 21. Và nếu cần một ví dụ thì Nga đã lấy một hình mẫu, đó là Leningrad 2 làm hình mẫu cho Ninh Thuận 1. Đây có lẽ là một trong những chi tiết quan trọng nhất của toàn bộ dự án. Trong lĩnh vực điện hạt nhân, điều các chính phủ và chuyên gia lo ngại nhất không phải là công nghệ cũ mà là công nghệ chưa được kiểm chứng đầy đủ ở trong thực tế. Một nhà máy điện hạt nhân có tuổi thọ hàng chục năm, vốn đầu tư hàng tỷ đô và liên quan trực tiếp đến an toàn về điện, an toàn con người, nên không ai muốn biến nó trở thành nơi thử nghiệm cho những thiết kế mới còn nhiều ẩn số. Chính vì vậy, phía Nga đã lựa chọn nhà máy điện hạt nhân Leningrad 2 làm mô hình tham khảo cho Ninh Thuận 1. Đây là cái tổ hợp điện hạt nhân bên Nga nằm ở thành phố Saint Petersburg mà trước đây tên là Leningrad, một trong những trung tâm kinh tế và công nghiệp quan trọng nhất của nước Nga, nơi các tổ máy Vever 1200 đã vận hành ổn định trong nhiều năm và cung cấp điện cho hàng triệu người dân. Đó chính là các tổ máy sẽ được sử dụng tại nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1. Việc lựa chọn Leningrad 2 giống như mua một cái mẫu đã chạy rất là ổn định, thay vì mua một cái mẫu mới chỉ tồn tại trong bản thiết kế hoặc phòng thí nghiệm. Thế nên nó đã có trải nghiệm, đã có thử nghiệm, đã có an toàn rồi. Qua nhiều năm vận hành, các kỹ sư đã có đủ dữ liệu để đánh giá độ ổn định, hiệu suất, khả năng xử lý sự cố và chi phí vận hành của hệ thống. Những kinh nghiệm đó có thể được áp dụng trực tiếp cho dự án tại Việt Nam, giúp giảm đáng kể các rủi ro trong quá trình xây dựng và vận hành sau này. Chính vì thế, Leningrad 2 không chỉ là một nhà máy điện hạt nhân của Nga mà còn được xem như một bản mẫu thực tế để Việt Nam tham khảo khi xây dựng công trình hạt nhân đầu tiên trong lịch sử của nước ta. Nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1 dự kiến sẽ được khởi công trong giai đoạn 2027-2028 và nếu tiến độ diễn ra thuận lợi, kinh nghiệm từ các dự án trong quá khứ của Nga cho thấy thời gian xây dựng thường kéo dài khoảng từ 6 đến 8 năm kể từ khi chính thức đổ những cái phần bê tông đầu tiên.
Điều đó có nghĩa là tổ máy đầu tiên của Ninh Thuận 1 có khả năng đi vào vận hành trong khoảng đầu đến giữa thập niên 2030, còn toàn bộ nhà máy có thể hoàn thành vào khoảng năm 2034 đến 2036. Đây chỉ là ước tính dựa trên các dự án tương tự và chưa phải là lịch trình chính thức. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.